So, good morning, ladies, gentlemen, colleges, and students. We are here today to participate in a talk of education, technology, and future of work, delivered by a very special speaker. To begin with, I'd like to introduce our distinguished guest today. From the World Bank, Mr. Usman Diagana, Vice President of World Bank Group Human Resources. Mr. Osman Dion, Country Director of World Bank in Vietnam. And staff from the World Bank. From Hanoi University of Science and Technology, I'd like to introduce Associate Professor Hoàng Minh Sơn, President. Associate Professor Trần Văn Tớp, Vice President. And colleagues from different schools, departments, and offices. And last but not least, more than 100 students of Hanoi Universities of Science and Technology who are very keen to participate in this event. Before having the speaker on stage, I'd like to invite Professor Hoàng Minh Sơn, President of Hanoi University of Science and Technology, to say a few words. Distinguished guests, dear students, Osman Diagana became the Vice President of World Bank Group Human Resources in February 2018. He provides overall strategic leadership on human resources matters to the entire World Bank Group and oversees the development and implementation of the World Bank Group People Strategy and Human Resource Policies, Program and Services. Diagana is recognized as an organizational leader, personal mentor, and a professional role model. He brings to this role a deep knowledge of bank group operations, a reputation for innovative and strategic thinking, recognized managerial skills, and country office perspective. HUST is glad to welcome Diagana to our campus to share the talk, education, technology, and future work with our students today. Welcome. Thank you very much. Let me interpret for you. Yeah, sure. So you just make the speech. You just make the speech and I'll stop after. Okay. It's okay. I can leave. Mr. President, thank you very, very, very much for your kind introduction. Esteemed student, it's a pleasure to be here in Vietnam. It's my second visit here. I was here about 2 years ago. And when I came back to Washington, I was telling to my friends and to my family that I have to come back to Vietnam. It's such a nice country with very welcoming and warming people. When I was asked to engage students and teachers on the topic of education, technology, and future of work, I have enthusiastically responded yes. Because there are a number of reasons that for me are essential to talk to students, especially students of Vietnam. The first, because such an engagement offers a unique opportunity to hear perspective of young generation, which represent the future of the nation. Second, is an occasion to celebrate
our partnership in education in particular, because as you mentioned during our discussion, he warned me, but when I started talking, I'm sorry. So let me start. Xin kính chào tất cả các thầy cô và các em học sinh ở trường Đại học Khoa học Công nghệ. Hôm nay tôi xin phép được có vài lời. Đầu tiên là xin cảm ơn hiệu trưởng, thầy hiệu trưởng đã mời chúng tôi đến đây để nói chuyện. Đây là lần thứ 2 tôi đến thăm Việt Nam và cách đây 2 năm thì tôi có đến đây một lần. Và khi trở về Washington thì tôi đều nói với tất cả những người đồng nghiệp của tôi ở Washington rằng là Việt Nam là một đất nước rất là tươi đẹp và con người cũng rất là tươi đẹp, và đồng thời tôi nhận được cái lời mời đến nói chuyện với lại sinh viên của trường thì tôi ngay lập tức tôi nhận lời, bởi vì một số những lý do như sau. Thứ nhất là đầu tiên tôi rất là muốn nghe từ các bạn, những thế hệ trẻ, xem cái quan điểm của các bạn về tương lai việc làm là như thế nào. Và thứ hai là tôi cũng muốn đến đây để kỷ niệm cái mối quan hệ, sự hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực giáo dục. Okay, so let me repeat again. It's a unique opportunity for me to engage with students in order to learn from your perspective, in particular on your country. Second, this occasion of us actually to celebrate the partnership between Vietnam and the World Bank. We just launched a new project, and we will have the occasion to say a few words on this project. And third, as Vice President of Human Resources, my main responsibility include attract the best talent to serve in the institution, and the best talent come from universities and higher education institution. Và như là hôm qua thì các bạn cũng biết là chúng tôi cũng có khởi động cái dự án về tăng cường chất lượng giáo dục đại học với lại trường Đại học Bách Khoa. Thì đấy là một cái mối quan hệ hợp tác rất là chặt chẽ giữa nhóm Ngân hàng Thế giới và ngành giáo dục của Việt Nam cũng như với trường. Và một lý do nữa là với vai trò là phó chủ tịch phụ trách về lĩnh vực nhân sự của Ngân hàng Thế giới, tôi cũng muốn đến và tôi muốn tìm hiểu xem các bạn ai sẽ là những người sinh viên có thể nói là tài năng nhất, giỏi nhất, và để mời về có thể làm việc cho Ngân hàng Thế giới trong tương lai. This being said, debating about education has never been easy. But it has been always exciting, especially at time, this 21st century, when education in many countries is at the crossroad. Như chúng ta cũng đã biết thì giáo dục thì nó rất là phức tạp, và đặc biệt là trong thế kỷ 21 này chúng ta thấy có rất nhiều sự thay đổi trong lĩnh vực giáo dục. Education is at the crossroad for a variety of reasons. Demographic challenges, fiscal pressure, societal change, or technological revolution. Chúng ta thấy ngành giáo dục hiện nay cũng đang gặp phải những vấn đề, và nó đang ở những cái ngã rẽ, rất nhiều các lý do khác nhau, ví dụ như là lý do về sự thay đổi về quy mô dân số, về cơ cấu dân số, về tài chính, về thay đổi về xã hội, cũng như là thay đổi về công nghệ khoa học. So in this time of change, policy designers, decision makers, academics, employees association, partners, and even parents are challenged with the same question. What education system do we need to build for our children? Or what type of education system we need to leave them in legacy? Trong cái bối cảnh như vậy thì chúng ta gặp phải một cái câu hỏi mà rất nhiều người cũng đang hỏi các nhà hoạch định chính sách về mặt giáo dục, các thầy hiệu trưởng, cũng như thậm chí bố mẹ chúng ta và bản thân chúng ta cũng đang hỏi. Vậy thì một cái hệ thống giáo dục như thế nào sẽ là cái hệ thống giáo dục phù hợp? Hệ thống giáo dục như thế nào là cái hệ thống giáo dục chúng ta cùng phải xây dựng để cho thế hệ chúng ta và mai sau? What makes the debate complicated is because we need to match the individual aspiration with the need of the country, with the need of the society, and with the need of the economy. Chúng ta phải ở trong một hệ thống giáo dục như thế nào đó để có thể thỏa mãn được cái nhu cầu của cá nhân của chúng ta, cũng như là nhu cầu của xã hội, nhu cầu của đất nước và nhu cầu của sự phát triển. A good education system has to address the element of citizenry, accessibility, adaptability, and of course,
employability of the graduates. Một hệ thống giáo dục tốt sẽ là một hệ thống giáo dục có thể đưa cho chúng ta những cái kết quả giáo dục tốt. Hệ thống có thể là giúp chúng ta có khả năng thích ứng tốt và khả năng về sau khi mà tốt nghiệp chúng ta có thể có việc làm được ngay. I'm sure Vietnam that has enjoyed decades of strong growth, one of the strongest, but also one of the most inclusive globally, and Japanese, which is still going through impressive transformation of both its society and its economy, and whose youth aspiration has raised significantly, is asking itself the same question. Việt Nam thì là một nước phát triển rất là nhanh nhưng đồng thời cũng là một nước phát triển bao trùm, tức là có cái lợi ích cho tất cả mọi người và cũng đang trong một cái quá trình chuyển đổi. Thế thì trong một cái đất nước với quá trình chuyển đổi như vậy thì chúng ta cũng có cái câu hỏi tương tự về hệ thống giáo dục. I'm glad to see my institution in its partnership with Vietnam has tried to be part of the solution at two levels. Và tôi rất là vui mừng khi thấy cơ quan của tôi là nhóm Ngân hàng Thế giới có cái sự hợp tác với lại ngành giáo dục Việt Nam ở hai cấp độ khác nhau. First, through financial assistance and advisory, through the project that I will talk about right now, and the second, through knowledge generation and knowledge sharing, in particular, the World Bank Development Report that we have released 3 months ago, which actually is part of a series of 3 back-to-back World Development Report on education and job. Thứ nhất đấy là cung cấp tài chính. Ngân hàng Thế giới thì là cái đơn vị cung cấp tài chính cho rất là nhiều các cái dự án, và trong đó có các dự án giáo dục mà lúc nãy tôi cũng có nói đến. Thứ hai đấy là Ngân hàng Thế giới cũng là cái nơi mà đưa ra và sáng tạo ra những cái kiến thức cũng như là chia sẻ tri thức. Ví dụ như là cách đây 3 tháng thì chúng tôi có công bố cái báo cáo về phát triển thế giới, đấy là một báo cáo trong series 3 cái báo cáo về giáo dục, về công việc, về nghề nghiệp. So in my today talk, I would like to address 3 points. One is to talk about the project that we finance in partnership with Vietnam, support for autonomous higher education project. Yes, Hanoi University of Science and Technology is one of the beneficiaries of this project. And second, I will share with you some salient element of the last World Development Report, which talk about the changing nature of work. And third, I will say a few words on what type of profile that the international organization like the World Bank is looking for. And in that context, what should be the role of human resources function? Và như vậy thì tôi sẽ tập trung vào 3 điểm khi tôi muốn nói với các bạn trong cái bài nói của tôi. Thứ nhất đấy là cái dự án về nâng cao chất lượng giáo dục đại học SAHEP ấy, mà đặc biệt là cái cấu phần tại trường đại học của chúng ta, trường Đại học Khoa học Công nghệ. Thứ hai đấy là một số ý trong cái báo cáo phát triển thế giới nói về sự thay đổi trong thế giới việc làm trong tương lai. Và thứ ba đấy là khi mà tìm kiếm những cái người mà để đi làm cho các tổ chức quốc tế, ví dụ như là Ngân hàng Thế giới chẳng hạn, thì chúng tôi sẽ tìm kiếm những cái con người như thế nào. So as we are in the week of the launch of the project, thanks again to my colleagues Mayan and Keiko. Let me start by saying a few words on the SAHEP. This is a project of $155 million. The project became effective in December 2018 with the objective of improving research, teaching and institutional capacity at selected autonomous universities and strengthening the national higher education management system. Dự án mà tôi gọi tắt là dự án SAHEP, tức là dự án về tăng cường chất lượng giáo dục đại học ấy, thì có giá trị là 155 triệu đô la và được bắt đầu thực hiện từ năm 2018, và dự án này thì nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đại học cũng như là quản lý cái hệ thống giáo dục đại học ở Việt Nam. At the university level, SAHEP support 4 universities. First, yours, Hanoi University of Science and Technology, Industry of University of Ho Chi Minh City, Vietnam National University of Agriculture, and the National Economic University.
Tại cấp độ các trường ấy, thì chúng tôi hỗ trợ 4 trường, đấy là trường Đại học Bách Khoa Hà Nội, trường Đại học Bách Khoa Thành phố Hồ Chí Minh, trường Đại học Nông nghiệp và một trường đại học nữa. These universities have been selected and have been granted autonomy under Resolution 77 NQCQ so that they have better resources and capacity to realize their autonomy status, particularly becoming more financially sustainable. Và với ở các trường đại học thì chúng tôi muốn nhằm nâng cao năng lực của các trường đại học để có thể tự chủ về mặt tài chính cũng như nâng cao cái mức độ tự chủ của các trường. The lesson learned will then be fed back to the policy making process of the Ministry of Education and Technology at the system level, so help support the MOET to review, update and develop policies, procedures and institutional arrangement including information system, autonomy and quality assistance. Sau đó thì chúng tôi sẽ tổng kết các cái bài học kinh nghiệm này và đưa cho Bộ Giáo dục để Bộ Giáo dục có thể tổng kết và có thể là nhân rộng ra các cái mô hình khác về mặt nâng cao năng lực cũng như là tự chủ của cái mô hình tự chủ của các trường đại học. This will help foster an enabling environment for the four selected universities to optimize their use of technology, their use of the autonomy they have been granted, and strengthen the ministry capacity to monitor and coordinate the higher education system as a whole. Và như vậy thì họ cũng có thể có cái giám sát cái hệ thống giáo dục đại học một cách tốt hơn và nâng cao cái năng lực để có thể chia sẻ các cái kinh nghiệm trong khu vực lĩnh vực giáo dục đại học. And as indicated earlier, your university is one of the four universities who are part of this very critical project. Và trường Đại học Bách Khoa của chúng ta là một trong 4 trường đại học mà có thể nói là đóng vai trò rất là quan trọng trong dự án này. Your university became autonomous in October 2016 and is considered the leading science and technology research and teaching institution in Vietnam. And the visit and the tour that we had undertaken this morning has definitely demonstrated that the university is doing very, very well. And I would like to seize this opportunity to commend the president for his leadership and the professor who are here in this room. Trường đại học của chúng ta, trường Bách Khoa thì được tự chủ từ năm 2016 và là một trường có thể nói là dẫn đầu Việt Nam về lĩnh vực khoa học và công nghệ. Tôi nghĩ rằng là trong cái chuyến thăm rất là ngắn của tôi từ lúc nãy, từ đầu giờ sáng cho đến giờ thì tôi đã thấy rằng là các hoạt động của trường đã diễn ra một cách rất là tốt và tôi xin chúc mừng thầy hiệu trưởng cũng như là các thầy ở đây vì những cái thành tựu của mình. This is a university that enrolled more than 28,000 full-time students with approximately 2,500 masters and 500 doctoral postgraduate. Trường của chúng ta thì có 28.000 sinh viên và khoảng 2.500 sinh viên cao học cũng như là cùng một số con số tương tự như vậy các sinh viên ở cấp độ giáo dục cao hơn. Annual intake is close to 6,000 students and approximately 1,170 teaching faculty are included in the 1,090 staff of the universities. Recent achievements include becoming an official member of the Asia Oceania Top University League on Engineering in 2015 and receiving accreditation from the High Council for the Evaluation, Research and Higher Education in 2017. So I think this is another occasion to applaud the president and the team. Và chúng ta có rất là nhiều lý do để chúc mừng trường. Ví dụ như là trường chúng ta là một trường rất là lớn và có đến khoảng hơn 1.000 khoa cũng như là gần đây đã được lựa chọn được vào một trong các cái trường tốt nhất ở trong khu vực châu Á. Mr. President, it's with this background that the bank has decided that your university will receive $50 million through SAHEP to support the construction of a new building, equipment provision to 30 laboratories for electrical engineering, mechatronic and material science. And we are happy also to note that you will be providing counterpart financing in the amount of approximately $5 million to support improved teaching, research and management. Thank you very much. Và tôi cũng biết là dưới dự án SAHEP thì trường chúng ta được cấp một cái khoản kinh phí là khoảng 15 triệu đô để xây dựng một cái 45 triệu đô để xây dựng
một cái tòa nhà mới với những cái thiết bị mới để đặc biệt là nghiên cứu về những cái môn khoa học cơ bản, và cũng có một cái vốn đối ứng là khoảng 5 triệu đô để chúng ta hỗ trợ cho việc là đào tạo giáo viên cũng như là nâng cao cái khả năng nghiên cứu của giáo viên. So now let me say a few words on the changing nature of work, because I'm talking to young generation, and you are seeing already some aspect or some effect of the globalization and digitalization, and this will continue to impact your career goal and your aspiration as you go. Bây giờ tôi xin nói một số ý về việc là cái sự thay đổi của công việc trong tương lai nó sẽ như thế nào, đặc biệt đối với các bạn sinh viên. Bởi vì tôi nghĩ rằng là rõ ràng chúng ta cũng đã và đang thấy công việc hiện nay nó đã thay đổi rất là nhiều so với lại cái tính chất công việc của những năm đã qua. Our flagship report that has been issued just 4 months ago argued that automation will reduce amount of routine work and increase the amount of meaningful work. Future of work therefore ask for distinct skill set. Chúng ta cũng thấy rằng là ngày nay thì tự động hóa nó đã thay đổi rất là nhiều cái tính chất công việc, và rất là nhiều những việc mà chúng ta phải làm một cách thường xuyên thì nó đã không còn nữa. Và bây giờ thì nó đòi hỏi những người lao động phải có những cái nhóm kỹ năng mới. In particular, advanced cognitive skill, socio-behavioral skill, communication skills, etc., and more importantly, capability to adapt constantly. Ngày nay thì người lao động chúng ta sẽ cần những cái kỹ năng nó cao cấp hơn, ví dụ như là kỹ năng tư duy, kỹ năng xã hội, kỹ năng hành xử, cũng như là kỹ năng thay đổi thích ứng. Cái này là rất là quan trọng. People's specific career edge will last less time in the future, while their career duration overall will be longer. Và mặc dù là nghề nghiệp của một người, công việc chúng ta có thể làm thì làm cả đời, nhưng mà những cái kỹ năng đặc biệt đối với lại một cái nghề nào đấy thì nó có thể là có cái vòng đời rất là ngắn. Research showed that most people will have several careers throughout their work life, with at least one major career shift every 8 to 10 years as old jobs disappear and new jobs arise. Và chúng tôi cũng đã có những cái nghiên cứu cho thấy rằng là một người thì trong cuộc đời của mình sẽ thay đổi nghề nghiệp vài lần, và ít nhất là cứ khoảng 8 đến 10 năm gì đấy thì sẽ có một cái sự thay đổi nghề nghiệp lớn. Bởi vì là những cái công việc cũ nó biến mất và bắt đầu sẽ có những cái công việc mới diễn ra. All of this to say that two of the major challenges for organization, including higher education institution, in the future will be to provide vast amount of learning possibility and different way to shift career and change job stream to retain employees. Và điều này thì nó cũng tạo ra những cái thách thức đối với lại các tổ chức, các cơ quan, kể cả là các cái trường đại học. Đấy là làm sao chúng ta phải cung cấp cho họ, cho nhân viên của mình những cái cơ hội để họ có thể học tập và để có thể thay đổi công việc của mình trong cái quãng đời mà họ làm việc tại tổ chức đó. And because of the globalization and the opportunity that it will create in terms of mobility, the workforce of the future will be very diverse, well educated and increasingly independent. Với quá trình toàn cầu hóa cũng như là với khả năng đi lại ngày nay di chuyển của chúng ta thì rõ ràng cái người làm việc trong tương lai, những nhân viên trong tương lai sẽ là những cái người mà chúng ta thấy sẽ rất là đặc biệt, rất là đa dạng và có học thức, cũng như là họ có cái sự di chuyển rất là nhanh, rất là cao. At the same time, people will probably work longer, which lead to more generation in the workforce at the same time. All the generation have different understanding of what a great career is, how they define success individually, and what kind of employee experience they are seeking. Và một cái sự thay đổi nữa đấy là có thể con người chúng ta sẽ làm việc một cái lâu hơn cho đến cái độ tuổi lớn hơn, và như vậy thì trong cùng một nơi làm việc có thể chúng ta sẽ thấy có nhiều thế hệ làm việc hơn ngày xưa, và với cái nhiều thế hệ thì mỗi một thế hệ, mỗi một cái nhóm người ta có thể là đưa ra cái khái niệm của họ về thành công, sự thành công khác nhau, và cái trải nghiệm công việc của họ sẽ khác nhau. So the question is, how can students prepare for the future world of work? Vậy thì sinh viên chúng ta phải chuẩn bị cái gì cho công việc trong tương lai? Today, employers are looking for job-specific skills, but as I indicated earlier, also for socio-behavioral skills such as problem solving, oral and writing communication, ability to work independently, and teamwork skills. Ngày nay thì rõ ràng như lúc nãy tôi đã nói là
nhân viên người đi làm trong tương lai sẽ có những cái kỹ năng mới, nhưng mà đặc biệt là những cái kỹ năng như là kỹ năng xã hội, kỹ năng hành xử, kỹ năng truyền thông và kỹ năng mà thay đổi thích ứng với những công việc mới. These are skills that are prioritized by employers worldwide, and I'm glad that Vietnam is also prioritizing exactly the same type of criteria. Đây là những kỹ năng mà những người tuyển dụng người ta sẽ ưu tiên trong tương lai, và cũng rất là vui khi thấy rằng là hệ thống giáo dục của Việt Nam cũng đã đưa ra những cái ưu tiên như vậy trong cái hệ thống giáo dục. And in doing so, it has to continuously improve the quality of its education system, but also to make it more inclusive. Và trong hệ thống giáo dục thì tôi cũng thấy rằng là hiện nay chúng ta đã đưa ra được cái hệ thống giáo dục với cái chất lượng giáo dục cao hơn và đồng thời là có tính chất bao trùm hơn. In that context, digital literacy is important to the labor market, since interacting with the technology is inevitable at this point. Và đặc biệt chúng ta thấy một cái yếu tố nữa, đấy là cái khả năng về kỹ năng kiến thức về số hóa, số học, về công nghệ là một cái rất là quan trọng, bởi vì chúng ta đang ở thời đại về công nghệ. Presumably, that is an advantage that every student will carry with her or with him as she or he enter the world of work. Nhưng tôi nghĩ rằng đây lại là một cái thế mạnh của sinh viên của trường chúng ta, bởi vì trường Đại Bách Khoa là có tiếng là sinh viên rất là giỏi về khoa học và công nghệ. Employees in Vietnam also identify managerial skills as the hardest to find. Các nhà tuyển dụng của Việt Nam thì cũng nói rằng là những cái kỹ năng về quản lý là những kỹ năng họ cũng muốn là tìm hiểu. The 2014 World Management Survey ranked Vietnam 24th out of 37 countries in terms of managerial skills. Có một cái nghiên cứu năm 2014 về cái kỹ năng quản lý thì Việt Nam là đứng thứ 24 trong số 37 nước được điều tra. As you know, this has broad implications for the economy and employment, since better managers enable firms to absorb new technology, adopt new processes, efficiently use input technology, natural resources, and integrate into new market. Bởi vì chúng ta cũng thấy rằng là nếu mà ở các công ty mà có những người quản lý tốt thì chúng ta sẽ áp dụng được khoa học công nghệ một cách nhanh hơn, những cái quá trình quy trình nó sẽ áp dụng một cách tân tiến hơn, sử dụng các cái nguồn lực cũng sẽ tốt hơn. The World Bank is committed towards science, but also beyond science, actually to work with Vietnam public sector and private sector to help address this challenge. Và World Bank và Ngân hàng Thế giới thì chúng tôi cũng cam kết là sẽ làm việc rất là chặt chẽ với lại các đối tác ở phía Việt Nam, cả về phía chính phủ cũng như tư nhân để cải thiện cái vấn đề này. Now the last part of my talk is to say a few words on the profile that international organizations like World Bank are looking for. Và phần cuối của bài nói của tôi xin nói một chút về chúng tôi đang tìm kiếm những cái gì ở những người nhân viên tương lai của chúng tôi. As an institution, our dream is a world free of poverty. Và tổ chức của chúng tôi thì có một cái tầm nhìn, đấy là một thế giới mà không có nghèo đói. But I was telling to Mr. President in our discussion in his office before coming here that Vietnam exemplified that this dream can come true. Nhưng lúc nãy thì tôi có nói với ông hiệu trưởng trước khi vào đây, đấy là ở Việt Nam thì dường như là cái giấc mơ này của chúng tôi đã thành hiện thực. Because about 35 years ago, the poverty rate in the country was close to 60%. Today is 6%. Cách đây 35 năm thì cái tỷ lệ nghèo đói của Việt Nam nó là khoảng gần 60%, nhưng ngày nay thì nó chỉ dưới 6%. I know it's always hard to reach the bottom 6%, but it's possible. Mặc dù là để giảm cái đói nghèo ở cái nhóm 6% này sẽ rất là khó, nhưng mà tôi nghĩ là và tôi tin là chúng ta sẽ làm được. That's why an institution like ours will partner with Vietnam through several type of instruments and strategies to provide the needed resources, but also the advisory services, and to share knowledge that we generate across the world to help Vietnam achieve this goal. But in the same time, we'll continue to come to Vietnam to learn from Vietnam experience in order to share this with the other countries that are lagging behind.
Và chúng tôi cũng sẽ làm cái việc này với Việt Nam, hỗ trợ Việt Nam thông qua một số chiến lược, thông qua một số công cụ để cung cấp những cái nguồn lực cần thiết, để cung cấp những cái dịch vụ cần thiết cũng như là những cái kiến thức cần thiết để chúng ta có thể làm được việc này. Và thông qua việc đó thì chúng tôi cũng có muốn là chia sẻ những cái kinh nghiệm kiến thức với Việt Nam và đồng thời là học từ cái kinh nghiệm và kiến thức của Việt Nam để chia sẻ sang các nước khác nữa. We won't be able to achieve that if we don't attract talented, energetic, passionate people, especially young. I have nothing against people like myself who are already war, but I think the new business require both energy and passion, so that those people can be ready to work in very difficult contexts, but also to bring creativity and innovation when they will think about the development solutions that are needed for fighting poverty. Và chính vì vậy những cái tổ chức như chúng tôi thì bao giờ cũng cần tìm những cái người trẻ, có tài, có đầy năng lượng để chúng ta cùng làm một cái việc này. Bởi vì những người như tôi thì có thể nói là cũng đã già rồi, và cái việc mà giải quyết nốt những cái vấn đề để nghèo đói còn lại thì nó đòi hỏi những người phải có năng lượng, phải trẻ, phải luôn luôn có được cái khát vọng làm được những việc đó, và luôn luôn phải tìm ra được những cái cách sáng tạo, những cái cách mới để chúng ta có thể giải quyết những cái vấn đề khó khăn, để có thể đưa ra những cái giải pháp phát triển cho giải quyết những vấn đề nghèo đói còn lại cuối cùng. To achieve this, we also need a workforce that is diverse, inclusive, and with different education background. Để làm việc này thì chúng tôi cũng cần là những nhân viên phải là những cái người mà có những cái kiến thức về giáo dục khác nhau, được học từ các cái trường khác nhau. That's why all the international organization and the World Bank is no exception, hire different set of background, education specialists, health specialists, engineers, economists, agriculture specialists, environment specialists, etc., etc. But we do also hire women and men, disabled people, but also people in special need with special competence that, as I mentioned before, are ready to be part of this mission, but also to be deployed and to work sometime in very different contexts and environment. Chính vì vậy cho nên những tổ chức quốc tế như là Ngân hàng Thế giới luôn luôn tìm kiếm những người có những cái kiến thức đến từ các cái nhóm khác nhau, có những cái kiến thức khác nhau, làm việc trong nhiều lĩnh vực khác nhau như là y tế, như là kỹ sư, như là nông nghiệp, như là môi trường, vân vân, và nam hay là nữ, và kể cả những người khuyết tật hay là người mà có những cái khả năng đặc biệt khác. Làm thế nào để chúng tôi có thể là được sử dụng họ trong những cái hoàn cảnh khác nhau cho nó phù hợp. The short time that I spent this morning in visiting some workshop and some institutes in the university, but also in talking to students, suggests that in this university, students have the aptitude and they have the desire, and certainly they are also ready to be part of the challenge that I have just mentioned, and therefore potentially able to join an institution like the World Bank. Sáng nay thì trong cái thời gian rất ngắn mà tôi được đi tham quan trường thì tôi cũng có nói chuyện với một số sinh viên, thì tôi cũng thấy rằng họ có cái quyết tâm, sinh viên của chúng ta có quyết tâm, có cái năng lực, và như vậy là sẵn sàng để có thể là làm một phần để giải quyết những cái thử thách trong tương lai, và như vậy thì chúng tôi luôn luôn chào đón những con người như vậy. But more importantly, actually is that those students are certainly also ready to join both the public sector and the private sector of Vietnam, so that the growth trend that we are observing in Vietnam can be maintained, that the inclusive nature of the growth in Vietnam can be sustained, and therefore that those 60% that are still part of the poorest in the country can join the large cohort of Vietnam who are enjoying from decade of growth. Và như vậy thì tôi cũng thấy sinh viên có cái mong muốn và cũng có thể sẵn sàng làm việc ở trong các công ty tư nhân, nhưng cũng đồng thời là cả trong khu vực nhà nước, và làm thế nào để cái sự tăng trưởng
mà chúng ta đã thấy rất là thần kỳ của Việt Nam trong những năm vừa qua sẽ được giữ vững, sẽ được bền vững, và để 6% những người nghèo còn lại thì sẽ được tham gia cùng với chúng ta ở trong cái mức thu nhập nó cao hơn. And the reason why I'm insisting on this particular point is because the people who join the bank are not coming to the bank to serve the World Bank Group, but they come to the World Bank to serve the client of the World Bank. The World Bank Group will be only successful when poverty has been alleviated in the countries that we serve. And this will be done by the staff coming from different horizons with different background. Những người mà làm việc cho Ngân hàng Thế giới thì không phải là những người làm việc mà phục vụ cho Ngân hàng Thế giới, mà thực sự là họ là phục vụ cho những đối tác, những cái nước gọi là khách hàng của chúng tôi, để làm thế nào để giải quyết các cái vấn đề, những cái thách thức của các đối tác của chúng tôi. Và vì vậy cho nên là chúng tôi luôn chào đón những người mà có những cái kiến thức khác nhau đến từ các nhóm khác nhau. So in that context, the role of HR function has also to evolve to be cutting edge in 3 major fields. Vai trò của nhân sự như chúng tôi chẳng hạn thì cũng đã thay đổi trong 3 cái điểm như sau. The first one is data, analytics, and artificial intelligence. Because to make a very well-informed decision, we need to make sure that they are evidence-based. And in the same vein, for hiring, for managing performance, for planning position, we have to use big data and sometimes to rely on artificial intelligence. Thứ nhất đấy là về dữ liệu, về phân tích hay là trí tuệ nhân tạo, thì chúng ta thấy rằng là càng ngày thì chúng ta càng cần phải đưa ra những cái quyết định dựa trên thông tin một cách đầy đủ hơn. Và vì vậy trong cái quá trình mà chúng tôi lập kế hoạch, lên kế hoạch thì chúng tôi luôn luôn phải sử dụng vào những cái dữ liệu phân tích cũng như là trí tuệ nhân tạo để lên kế hoạch, thậm chí là kể cả về con người. Second, the function has to be strategic and solution oriented. As services will be automated, we will be asked to contribute more on the transformational level. And because human capital will be the one remaining competitive advantage organization compete for, HR also had to move to the center of the strategy. Thứ hai đấy là vai trò về thiết kế chiến lược cũng như là thiết kế giải pháp, bởi vì là chúng ta thấy hiện nay thì chúng ta đang trong cái giai đoạn chuyển đổi, cũng như là cái vốn con người sẽ là cái điểm mà có thể nói là đem lại cái sự cạnh tranh cao nhất cho một tổ chức. Vì vậy cho nên là cái vai trò của chúng tôi cũng sẽ phải đóng góp về mặt chiến lược và mặt giải pháp nhiều hơn vào trung tâm của cái chiến lược này. And we also have to offer the best in terms of working environment and working condition. Organization will increasingly struggle to find and keep the best talent. So apart from the tangible incentive and competitive salaries, organization will have to worry about employee retention by creating a culture where everyone like to come to work and collaborate with others. Và cuối cùng đấy là làm thế nào để cái vai trò nhân sự như chúng tôi cũng phải tạo ra được một cái chỗ làm việc tốt nhất cho nhân viên. Bởi vì các cái tổ chức ngày nay thì ngày càng tìm kiếm, và cái việc khó khăn đấy là cái việc mà chúng tôi giữ gìn những nhân tài ở trong tổ chức. Và như vậy thì bên cạnh cái việc là đưa ra những cái lợi ích như là lương cạnh tranh chẳng hạn, thì các tổ chức càng cần phải giữ người bằng việc là tạo ra những cái văn hóa mà mọi người có thể hỗ trợ giúp đỡ nhau một cách nhiều hơn. So as you can see, there are certainly a lot of challenges, but also there are many opportunities related to the future of work, despite of the automation and the technology that can be sometimes disruptive. Như thế thì như chúng ta thấy là tương lai về việc làm của chúng ta thì cũng có rất là nhiều thách thức, nhưng mà đồng thời nó cũng có thể đem lại rất là nhiều cơ hội, bởi vì đặc biệt là ngày nay nếu mà chúng ta nói đến cái công nghệ đột phá, công nghệ đứt gãy. I remain convinced, however, that quality, flexible and relevant education for all is the only viable solution to overcome the challenge that remain, the challenge of today and the challenge of tomorrow, and the one that gives chance to everyone to take advantage of the opportunity that technology and digital economy will offer. Và như tất cả chúng ta cùng đều thấy thì tôi tin rằng là chỉ với giáo dục và cái sự chuẩn bị một cách đầy đủ,
chuẩn bị một cách kỹ lưỡng thì chúng ta mới có thể là đáp ứng được cái nhu cầu trong tương lai và có thể là tận dụng hết tất cả những cái lợi thế mà công nghệ đem lại cho chúng ta. Let me close by thanking the other Usman who gave me the opportunity. Don't think that all the bank staff first name is Usman. We are only two. Tôi cũng xin cảm ơn ông Usman là giám đốc của Ngân hàng Thế giới đã sắp xếp cho tôi để đến đây nói chuyện. And of course my colleague Keiko and Mayan who gave us the opportunity to discuss this project. I believe it's a very promising operation and we are looking forward to see its implementation stage and certainly the results that it will generate. Tôi cũng xin cảm ơn chị Keiko, chị Mian là các cán bộ của Ngân hàng Thế giới trong lĩnh vực giáo dục đã có rất là nhiều nỗ lực trong việc thiết kế cũng như là đem lại cái dự án của chúng ta mà tôi hy vọng rằng là sau này thì thực hiện sẽ rất là thành công. And finally, my colleague Wei Wang, Gizlan Sijelmasi, and Zerben, who help me every day to make sure that in the World Bank we do have the best people in working in development. Và cũng như là các anh chị khác như anh Wei Wang, chị Gizbadi, chị Jasmine cũng như là các anh chị trong Ngân hàng Thế giới đã hỗ trợ tôi trong các công việc hàng ngày của chúng tôi. Thank you for listening me and all the best. Và đặc biệt là xin cảm ơn các thầy và các em đã lắng nghe. Xin cảm ơn. Thank you, Mr. Usman Diagana, for the interesting talk. Now I'd like to invite all the participants to our Q&A sessions. We are more than happy to receive the question from Hanoi University of Science and Technology students. So I'd like to invite for the first question. Hello, my name is Chung and I'm the 5th year student in Hanoi University of Science and Technology. My major is telecommunication, and at this time of my life, I am trying to figure out my future orientation. So first, since I don't want to go too deep into researching, and I am actually considering a career change. So if you have, do you have any advice for me or any other student in technology sector who want to have a career change so I can have a better job in the future? Có lẽ là chúng ta xin một vài câu, sau đó thì anh Usman sẽ trả lời cả một vài câu cùng một lúc. Bạn kia. Hello, I have a question for you. I think not question for you, me, a question, common question, a lot of students in here. I have a chance to land an international job, and I want to ask, what is the most important personality which international companies seek in an employee? Hello everyone. Hello Mr. Diagana. Here University of Science and Technology, and in the future I want to be an English teacher, and now I am working in an international school in Hanoi, and I realized that now there are more and more students can communicate in English with native speakers, and more foreigners came to Vietnam to teach English. So I want to talk to you about how is the future of how is the future of teaching English teaching for fresh graduates like me. Thank you. Okay, so first of all, I would like to say thank you for your presentation about the education, technology, and future of work. So I would like to ask you a question related to your experience, working experience. Like you, I surely that you have been working in a lot of like position within many organizations, right? So what are the most like memorable experience that you have learned and shaped the way you think today? Thank you.
Hi everyone, and the first thing I want to say that I'm very glad to hear the presentation of you today. However, I'm really curious about the artificial intelligence, and I want to ask you a question like, do you think that artificial intelligence will become much more important in working now? And can you tell me the impact of artificial intelligence in working and jobs? Hello, everyone. First of all, I want to say thank you to Mr. Diagana for coming here today, sharing with us a lot of experience and motivative things. My question is, now we all have heard a lot of about artificial intelligence and automation. So, like a couple of days ago, I watched TV and I heard about a news that China, India, and Southeast Asia, including Vietnam, is no more the manufacturer of the world because of like the simple work can be worked by hand would be replaced by the robots and the machine that applied artificial intelligence. So, is there anything that as a student should I do is there anything that I need to study and like in order to be able to deal with that? So thank you. I'd like to invite the last questions, please. Hello, I'm a sophomore student in HAS, and I know you had experience working as World Bank country director in many countries. So I want to ask, how can you adapt to the new workplace? Thank you. Yes. Thank you very much for the question, the comment. All are very relevant, but also very, very difficult. I will try to provide with some element of response. And I will also invite my friend and colleague, Usman John, as a country director who know more than I do the specifics, not only of Vietnam, but also of the region, to come and to help. Wei, feel free to to step in, and all my colleagues here. I'm not going to respond question by question because I found that they are all interrelated, and it's also legitimate that as a student you think about your career and your future, and therefore, you know, what are the opportunities that an evolving job market can offer to you. I think those are very legitimate questions. Of course, the response will start from, you know, what type of skills you are gaining from the university. And as I mentioned in my remark, the type of trainings that are already happening in Hanoi University of Science and Technology, the fact that they try to combine practices and theory is certainly one of the best way to prepare you to confront the job market. And probably it's already happening, Mr. President, in this university. It's also very important to make sure that those students are connected to what is happening outside of the university campus, in the job market, in the other country. So any opportunity of placing students in firm or enterprises will be extremely important to complement to complement, you know, the skills that and the competence that they are getting from the university. Vâng. Tôi xin cảm ơn tất cả các câu hỏi của các bạn. Đây đều là những cái câu hỏi rất là hay, và tôi nghĩ rằng là sinh viên thì chúng ta đều đang nghĩ về cái con đường trước mắt, về tương lai công ăn việc làm của mình, và về làm thế nào để chúng ta có thể là tham gia vào cái thị trường lao động trong tương lai một cách tốt nhất. Tôi nghĩ rằng là
có thể là cái câu trả lời của tôi sẽ không trả lời từng câu hỏi cụ thể, bởi vì tôi thấy nó có nhiều cái vấn đề nó có liên quan đến nhiều câu hỏi của các bạn. Ví dụ như là đầu tiên đấy là cái loại kỹ năng như thế nào mà chúng ta cần hiện nay và chúng ta cần học trong cái trong cái môi trường học đại học của chúng ta để sau này chúng ta có thể là gia nhập vào cái thị trường lao động một cách ngay lập tức và có hiệu quả. Thứ hai đấy là hiện nay tôi đã thấy rằng là chúng ta đã có cái sự kết hợp của nhiều môn học khác nhau, và tôi nghĩ rằng là kết hợp của các cái môn về kiến thức kỹ thuật cũng như là những cái kiến thức mềm ấy thì sẽ chuẩn bị cho chúng ta rất là tốt cho cái môi trường việc làm trong tương lai. Và tiếp theo đấy là có lẽ là khi mà chúng ta là sinh viên thì chúng ta cũng cần có cái sự kết nối với cái môi trường bên ngoài một cách tốt hơn. Ví dụ như là kết nối với lại các cái công ty, với lại môi trường việc làm chẳng hạn. Và làm thế nào nếu mà trường của chúng ta có thể là cung cấp cho chúng ta cái sự hỗ trợ này, hỗ trợ kết nối với lại các cái những cái người tuyển dụng bên ngoài chẳng hạn, thì nó sẽ là rất là tốt. Yeah, any education system and actually training as well, by definition, is a kind of a value chain. It's a different element that support each other, that are interrelated. Okay, what you are getting from the higher education institution is just a beginning or a platform, actually. It's a platform that the education system offers to you. This has to be complemented by the practical experience that you can gain with through the being with the firms, training, some kind of continuous learning, apprenticeship, etc., etc. So there are many aspects that can help you to be prepared to get what you are looking for. And in that context, I think this generation in particular, I'm sure that you are not expecting to be employed only by the government as the previous generation in most of our countries actually were hoping. So therefore, this adaptive skill to be capable to be employed both by the private sector but also to be a self-employed is also very, very, very critical. Và tôi nghĩ rằng là cái môi trường giáo dục này của chúng ta thì nó cũng là một phần của một cái gọi là chuỗi, nó giống như là một cái chuỗi giá trị, tức là nó sẽ cung cấp cho ta một phần của các cái chuỗi những cái kiến thức nhất định và nó sẽ hỗ trợ lẫn nhau. Sau này khi chúng ta nhìn lại thì chúng ta thấy rằng là cái quá trình đại học nó là một cái như là một cái quá trình mở đầu, một cái đưa cho chúng ta những cái bước đi đầu tiên để chúng ta tiếp cận vào cái thị trường trong tương lai. Và chúng ta cần phải có nhiều những cái kinh nghiệm khác nhau, không chỉ là kinh nghiệm ở môi trường học tập và cả cái kinh nghiệm ở trong cái môi trường làm việc khác nhau nữa, thì để chúng ta có thể chuẩn bị một cách tốt nhất khi chúng ta đi làm. Và tôi thấy ở Việt Nam ấy thì có cái hay đấy là chúng ta không chỉ nhìn vào những cái công việc làm ở trong lĩnh vực nhà nước, mà cả những việc làm trong lĩnh vực tư nhân, cũng như là rất nhiều bạn có thể là sau này sẽ tự khởi nghiệp. Vậy thì cái mà chúng ta cần học trong giảng đường đấy là cái khả năng để chúng ta có thể thích nghi với cái môi trường mới, thích ứng với lại những cái thay đổi trong xã hội ngày sau, thì cái khả năng thích nghi đấy có lẽ là cái mà chúng ta cần phải học. Some of you have asked question about international job. I think the most important aspect here is to be ready to embrace different culture. And of course, to make sure that you have the basic competence actually to evolve in this environment and to succeed. Any international firm, be it public or private, is simply looking for highly qualified people. There is no front border, okay, between, today, in the today world, between different countries. As long as the competencies are marketable and are available, people can be mobile from one space to another. When I look at the group of people who are here in this room, working all for international organization, we are maybe 8, but we are coming from 8 different countries. So the element of geography in this new context become less important. So be ready for the challenge of accepting to go and to live away from your original
or country, but make sure that you are also resilient, because in those contexts, competition is absolutely, very tough. However, if you have the competence and ready to confront the challenge, I have no doubt that you'll be able to succeed. So for those who have this ambition, don't shy away to the, oh, I cannot do it. Indeed, it's possible to do it and to succeed in this environment. Và cũng có bạn hỏi về những cái công việc ở các cái tổ chức quốc tế, các công ty đa quốc gia. Thì chúng ta cũng phải thấy rằng là đầu tiên đấy là chúng ta cần phải có cái sự tiếp xúc, tìm hiểu về các cái nền văn hóa khác nhau. Bởi vì là các công ty đa quốc gia thì bao giờ cũng có những cái người làm từ rất là nhiều các nền văn hóa khác nhau. Và cho dù đấy là các cái tổ chức như là Ngân hàng Thế giới hay là các cái công ty tư nhân đi chăng nữa, thì chúng ta đều thấy rằng là họ đều tìm kiếm những con người. Bên cạnh cái việc là tất nhiên là phải có kỹ năng tốt rồi, phải có cái khả năng làm việc rất là hiệu quả rồi, thì là đều phải có những cái sự chấp nhận về mặt văn hóa. Chúng ta thấy rằng là ngày nay thì con người chúng ta cái sự di chuyển nó càng ngày càng lớn. Ở trong một cái công ty đa quốc gia chẳng hạn, nếu mà chúng ta nhìn vào một phòng có 8 người thì thậm chí có thể 8 người đến từ 8 cái nền văn hóa khác nhau. Cho nên là cái khía cạnh về địa lý thì tôi nghĩ rằng nó sẽ không cản trở được chúng ta. Nhưng mà chúng ta cần phải làm thế nào đấy để chúng ta phải có cái sự làm việc một cách hiệu quả, phải làm việc với những cái cách làm việc với các nền văn hóa khác nhau. Tất nhiên là chúng ta cũng sẽ gặp phải cái sự cạnh tranh một cách cao hơn, khốc liệt hơn. Bởi vì chúng ta không chỉ cạnh tranh với những người như chúng ta mà cạnh tranh với những người ở cái cấp độ cao hơn. Cho nên cái sự cạnh tranh cũng là cái sự rất là cái cạnh tranh nó sẽ lớn hơn. Và chúng ta cũng cần phải tìm cách sống được ở những cái môi trường khác, những cái môi trường lạ ngoài cái môi trường mà chúng ta vẫn đang quen hiện nay. Chúng ta phải sống ở các nước khác chẳng hạn, thì chúng ta sẽ sống như thế nào? Chúng ta phải có cái khả năng thích nghi, thích ứng và khả năng chịu đựng. Và nếu mà chúng ta có những cái năng lực đó thì tôi tin rằng là các bạn sẽ vượt qua được rất là nhiều các cái thách thức và chúng ta có thể làm việc được cho các công ty đa quốc gia, công ty quốc tế một cách dễ dàng. There was one more personal question that has been asked to me. I will try to respond to it and then we'll ask my colleague Usman John to come in. The most memorable experience that it's not certainly my day-to-day life in Washington, which is a very sophisticated place, as you can imagine. If I have to share some very interesting experience of my professional life, I have to tell that those that have, witnessed and experienced in countries like Yemen, for instance, which is a very vulnerable, fragile country. I had the opportunity, thanks to the World Bank, to live there for a little bit more than 3 years. And in Yemen, the experience is, I came from the education sector. My background is in education, okay? When 20 years ago I was in Yemen and working in the education system, both in primary, secondary, technical and vocational and higher education system. And today, so from time to day, despite the challenges that Yemen is going through, I receive email from a friend, a Yemeni friend, or student that I have known when I was in Yemen, who are telling me, oh, now I have a PhD and an employee in a firm in Saudi Arabia, in Kuwait, or even in the US. I think for me, this is the most memorable experience, and I think this is the type of experience that you can get when working for the international organization. Yeah. Tôi cũng có nhận được cái câu hỏi về cá nhân tôi thì những cái kỷ niệm như thế nào là cái kỷ niệm mà tôi nhớ nhất. Thì có lẽ là cái kỷ niệm mà tôi nhớ nhất thì không phải là ở Washington, nơi mà hiện nay tôi đang làm việc, thì có đấy nó cũng rất là phức tạp. Nhưng mà cái kỷ niệm mà tôi nhớ nhất có lẽ là lúc mà tôi làm việc ở Yemen. Yemen là một cái nước mà chúng ta có thể thấy nó rất là rủi ro, rất là nhiều rủi ro, cũng như là một cái đất nước mà rất là khó khăn. Khi mà làm việc cho Ngân hàng Thế giới thì tôi cũng có cái cơ hội được làm việc ở trong ngành giáo dục ở đó, và trong 3 năm, bản thân tôi là xuất thân là từ giáo dục. Thế thì trong 3 năm đó thì tôi được làm việc ở các cái nhóm khác nhau, các cái ngành nhỏ như giáo dục, ví dụ như là tiểu học, trung học, đại học, dạy nghề vân vân, thì tôi đều có các cái hoạt động ở trong các cái nhóm đó.
Và cái kỷ niệm mà đối với tôi ấy là khi đấy tôi tiếp xúc rất là nhiều các em học sinh, sinh viên và có cái sự kết nối với lại rất nhiều các em. Và thậm chí đến bây giờ thì tôi thấy rằng là nhiều người vẫn thường xuyên email cho tôi nói rằng là bây giờ em đang học tiến sĩ, hay là em đã đi học, đã đi làm ở US, đã đi làm ở Ả Rập, đã đi làm mà thậm chí đã đi làm ở Mỹ. Thì đối với tôi đấy là những cái kỷ niệm rất là vui. I know that I have not responded precisely to all the question, but Usman, who can respond to the questions maybe in Vietnamese, will will respond to the remaining question. Thì tôi cũng xin mời anh Usman Dion là anh giám đốc Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam có thể là chia sẻ thêm một vài những kinh nghiệm từ cái quá trình anh làm việc ở đây. Xin cảm ơn rất nhiều. Thank you very much. I will be brief for the sake of time, but I just wanted to ask how many of you in this room know about the World Bank office in Vietnam? Raise your hand. Ở đây có bạn nào, tôi sẽ trả lời cái câu hỏi của các bạn, nhưng mà có bạn nào biết là văn phòng Ngân hàng Thế giới Việt Nam ở đâu không ạ? Thì giơ tay. Raise your hand. Hands up. Bạn nào biết thì giơ tay. Okay, now can I ask one question? How many of you in this room have an iPhone? Bạn nào có iPhone ạ? Giơ tay. Raise your hand. Hands up. Smartphone, just smartphone. Nói chung là điện thoại thông minh. Okay, can you please, by the end of this session, you go to this website, www.worldbank.org/vn. Thì tôi hy vọng rằng sau hôm nay các bạn sẽ vào cái trang web là www.worldbank.org/vn. All what you want to know about what the World Bank is doing in Vietnam, what are the opportunities, you will be able to find a number of information there. Thì tất cả những cái thông tin về Ngân hàng Thế giới cũng như những cái cơ hội việc làm của Ngân hàng Thế giới các bạn có thể vào đó để xem. But since we are at Hearst and also you asked a couple of questions, I wanted to pinpoint you just to some references for your reading. Nhưng mà hiện nay thì các bạn là sinh viên trường đại Bách Khoa thì tôi cũng xin giới thiệu các bạn một số những cái để chúng ta có thể đọc. There is a book which was just published recently by our World Bank team here, which is called The Future of Jobs in Vietnam. Mới cách đây rất là gần thôi thì cái nhóm Ngân hàng Thế giới ở Việt Nam chúng tôi có một cái báo cáo đấy là tương lai việc làm ở Việt Nam. And if you go there, you're gonna see the kind of skills, the kind of competencies, and how the market of Vietnam will be moving, and how you guys should be fitting there. Thì nếu mà chúng ta vào, chúng ta đọc cái báo cáo tương lai việc làm ở Việt Nam ấy, thì chúng ta sẽ biết ngay là cái tương lai việc làm ở Việt Nam nó như thế nào, thị trường lao động tương lai ra sao và chúng ta cần phải làm cái gì. There is another book which I advise you to read. It is not a World Bank book, but it is called The Industry of the Future, which was being written by someone called Alec Ross. He was the advisor of President Obama for innovation. When you read it, you can see how the spectrum of changes when it comes to innovation is happening across the world. Có một quyển nữa mà tôi cũng gợi ý các bạn nên đọc, không phải là của World Bank, đấy là quyển những cái ngành công nghiệp của tương lai. Thì tác giả của đó là một ông tên là Alex Ross, là ông tư vấn cho trợ lý cho Obama về lĩnh vực là sáng tạo. Now, when you look at all of that, as we speak, only 8% of the labor force of Vietnam is ready to embrace innovation and Industry 4.0. Only 8%. Hiện nay thì chúng ta mới chỉ thấy rằng là có khoảng 8% lực lượng lao động của Việt Nam là sẵn sàng đáp ứng những cái yêu cầu của công nghiệp 4.0. So Vietnam is going to need to develop a critical mass going forward. Và chúng ta sẽ cần thêm rất nhiều lao động nữa để cho tương lai. So that critical mass is you. Và đấy chính là các bạn. Đấy chính là các bạn. And the only way you can do it is exactly to learn hard, to be open, have open mind, to be curious, to adapt. And for you, that young lady over there, you should not be afraid of all those foreigners coming here in Vietnam and teaching English. You need to compete with them and show them that no, not only you can be better, but you can beat them. Và như vậy thì chúng ta cần phải làm gì? Thứ nhất là chúng ta phải làm việc, phải học một cách chăm chỉ
đầu óc của chúng ta luôn luôn phải mở rộng với những cái kiến thức mới. Chúng ta phải có cái khả năng để có thể thay đổi, để thích ứng với môi trường mới. Và với bạn mà lúc nãy muốn hỏi cái câu hỏi về là cạnh tranh với lại những người nước ngoài đến Việt Nam dạy, thì bạn không được ngại họ, và bạn phải làm thế nào để cạnh tranh và thậm chí là có những cái việc tốt hơn họ và đánh bại họ trên cái đất nước của chúng ta. And if you are equal or even better than them, then you will be even able to go somewhere else and to compete in other different and better markets. Nếu mà chúng ta bằng họ và thậm chí hơn họ thì chúng ta hoàn toàn có thể là cạnh tranh với lại những người nước ngoài, không chỉ ở Việt Nam mà thậm chí ở các cái thị trường khác nữa, thị trường nước ngoài. So all those opportunities are on your hands. Cơ hội là nằm ở trong tay các bạn. Including those who want to join the World Bank of tomorrow. Và thậm chí là các bạn, đấy là kể cả việc là các bạn có muốn ngày mai làm việc cho World Bank hay không. So you need to be dynamic, you need also to be entrepreneurship. And don't wait until you complete your studies before looking for internship. So you have to be active. Và chúng ta là phải rất là nhanh, và chúng ta không nên đợi khi mà chúng ta học xong thì mới bắt đầu đi thực tập. Chúng ta cần phải tham gia vào thị trường lao động càng sớm càng tốt. And finally, remember one thing. Remember just one thing. Before his generation, because he's older than me and son, all this generation, when you ask them a question before, they will have to go in a book and look at the response. Và hãy nên nhớ rằng là như là đối với ông Usman Dianaga, tức là ở một cái thế hệ ở trên tôi hay là ở các cái những người lớn tuổi hơn tôi, khi mà chúng ta hỏi họ một câu hỏi thì họ sẽ tìm cái câu hỏi đấy trong quyển sách. Now, my son, whenever I ask him a question, he told me, give me 1 minute, I will Google it. Nhưng mà con tôi, khi tôi hỏi một câu hỏi thì nó bảo là cho con 1 phút là con Google ra ngay. So I'm sure all the questions sometimes you ask, you can find them within your smartphones. Và như thấy chúng ta thấy rằng là tất cả các câu hỏi mà các bạn hỏi, chúng ta cũng hoàn toàn có thể tìm câu trả lời ở trong cái điện thoại thông minh. That is also the world of digital literacy. Đấy là cái thế giới của công nghệ, của số trong tương lai. And this is why I wanted also to take this opportunity to mention that within this room, as we speak, inside this room, there is one employee of the World Bank, which we recruited 6 months ago, who come from Hearst University. Và tôi cũng muốn nói rằng là mới cách đây 6 tháng thôi thì chúng tôi vừa mới tuyển một nhân viên mới mà chính là đã học ở trường đại học Bách Khoa ra. So it is possible. Cho nên là có thể được. And that person is over there. Quang An, stand up. Chị Quỳnh Anh kia. Now, since Quang An can make it, all of you can make it. Quỳnh Anh mà làm được thì các bạn làm được, đúng không? But I'm not promising that I'm going to recruit all of you tomorrow. Nhưng mà tôi cũng không thể hứa là ngày mai nhận tất cả các bạn được. Cảm ơn. Xin cảm ơn. Thank you. Thank you so much. So, Mr. Diagana and Mr. Dion, can you please stay on the stage? Now we are going to the photo sessions. I'd like to invite Professor Hoàng Minh Sơn, Professor Trần Văn Tớp, and staff of World Bank and Hanoi University of Science and Technology to be on stage. I'd like to invite all the staff from Hanoi University of Science and Technology to be on stage to have a group picture. Please applause to the staff of Hanoi University of Science and Technology, please. Thank you. Now I'd like to invite all of you to take a few steps toward the student. Then we can have a group photo with all the students. No, please step toward the student. The student can stay. Please step toward the student. Yeah.
Vâng, họ đứng lên trên. Dạ vâng ạ. I'd like to invite all the students to stand, to be ready for the last group picture. You guys step up. Các bạn sinh viên Đại học Bách Khoa Hà Nội dồn vào giữa sân khấu giúp chị với. Các bạn đứng ở đường đi luôn. Các bạn đi ra đường đi giúp chị. Cảm ơn các bạn.